Xin chào tất cả các anh chị đồng nghiệp tại khối bất động sản Central Retail Việt Nam và rất vui được chào mừng các anh chị đến với lại số podcast thứ 3 của chương trình giới thiệu sách được tổ chức bởi Bộ phận Nhân sự. Và khách mời của chúng ta ngày hôm nay chính là Alex. Hello cả nhà, xin chào chị Trang, em là Alex, là em bé 3 tuổi, hơn 3 tuổi, chính xác là hơn 3 tuổi ha. Một nhà property và đại gia đình living and marketing. Thì không biết là ngày hôm nay Alex đến với lại chương trình của chúng ta thì bạn mang đến cuốn sách gì ha? Ngày hôm nay thì em có một cuốn sách rất là đặc biệt muốn gửi đến mọi người, nó tên là Dare to Live. Thì Dare to Live được tác giả người Mỹ là Brené Brown. Cô ấy là một cái nhà nghiên cứu về sự tổn thương, một cái chủ đề rất là đặc sắc, rất là lạ, đúng không? Cô ấy là một nhà nghiên cứu cũng như là một cái diễn giả rất là nổi tiếng ở Mỹ, và cuốn sách này là một trong những công trình tâm huyết của cổ, đúc kết một cái hành trình 7 năm nghiên cứu, và nó là một trong những cuốn sách mà bán chạy nhất của New York Times. Cô ấy thì đã có hơn 20 năm kinh nghiệm là nghiên cứu về cái lãnh đạo, tố chất của người lãnh đạo, mà trong đó là cái sự tổn thương và cái việc mà đối diện với cái nỗi sợ hãi của cá nhân để mà trở thành một cái người lãnh đạo tốt ấy. Nó là một cái đề tài xuyên suốt những cái công trình mà cổ theo đuổi. Nghe thật là tuyệt vời ha, tại vì thật ra thì cái chủ đề về lãnh đạo nó không phải là chủ đề mới, nhưng mà nó chưa bao giờ là cũ. Bởi vì thật sự thì leadership là một yếu tố rất là quan trọng trong business cũng như là thúc đẩy một cái business phát triển. Vậy thì Dare to Lead có điểm gì khác biệt so với lại những cuốn sách về lãnh đạo khác vậy em? Thì cũng giống như chị Trang nói ha, cái gọi là leadership là một trong những cái đề tài mà nó chưa bao giờ hết hot, và nó được rất là nhiều cái tác giả, các cái nhà nghiên cứu, họ nghiên cứu ở rất là nhiều góc nhìn khác nhau. Đối với cá nhân em thì đây là cái lần đầu tiên mà em tìm ra được một cái quyển sách nó nói về sự lãnh đạo, một phần là về business, nhưng mà nó cũng không quá khô khan, mà nó sẽ tiếp cận bởi một cái hướng là khai thác nội tâm của con người. Nó là trên cơ sở khoa học về những cái việc mà làm sao để người ta định nghĩa sự sợ hãi, sự tổn thương của bản thân, và làm sao để chiến đấu với cái điều đó để mình chuyển mình để trở thành một cái nhà lãnh đạo táo bạo thực thụ. Thì đây là một cái nội dung mà đối với em là khá là mới mẻ. Chính vì vậy mà em cảm thấy rất là thu hút với cái cuốn sách này, rất muốn giới thiệu với mọi người. Là vì cuốn sách hấp dẫn như vậy cho nên là Trang đã được Alex tặng cho một cuốn để ngâm cứu. Và nói về sự tổn thương thì Brené có định nghĩa như thế này, đó là sự tổn thương là một cảm xúc khi mà chúng ta trải qua một giai đoạn mơ hồ và nguy hiểm. Sự tổn thương á, khi mà mình mới vừa nghe cụm từ đó, thường thì nó cũng sẽ liên kết với nhiều cái cảm xúc nó hơi tiêu cực, nó hơi ủy mị, đúng không? Nhưng mà trong quyển sách này thì cái sự tổn thương là một cái yếu tố để mà bắt đầu cho một cái người lãnh đạo, đặc biệt là người lãnh đạo, họ tìm ra được một cái sức mạnh và một cái động lực để mà bắt đầu kiến tạo, sáng tạo nhiều thứ. Vậy thì làm cách nào để mà một người ở vai trò là người lãnh đạo họ có thể vượt qua sự tổn thương và để đạt được sự sáng tạo hay là lòng can đảm như là Brené đã nói? Đó sẽ là một cuộc chiến rất là dài hơi. Chính vì vậy thì hơn 65% nội dung của quyển sách này nói về cái việc là làm sao để chiến đấu với sự tổn thương. Mình sẽ có mắc một cái tâm lý chung, mình cảm thấy sự tổn thương của bản thân hoặc sự tổn thương của người khác nó là một cái yếu tố khiến cho mình yếu đi, yếu kém về mặt năng lực, hoặc là tiêu cực để mà kéo mình xuống. Thì cái mà Brené mang đến cho chúng ta là một cái cách để mà có một cái sự nhìn nhận mới về bản thân của mình, sống thật với những cái yếu điểm của mình, thừa nhận nó để mà dần dần khai thác và chuyển đổi nó thành một cái sức mạnh mới cho mình. Và từ cái sự tổn thương đó, nó sẽ chuyển hóa thành một cái lòng dũng cảm để trở thành một người lãnh đạo. Thì đó là cái nội dung của phần 1. Và bên cạnh đó thì cũng còn 3 phần còn lại nữa, thì tác giả cũng tranh thủ để nói về những cái điểm mà một nhà lãnh đạo cần phải học, cần phải rèn luyện trong suốt cả cái quá trình làm một cái người leader của mình, làm sao để mà có thể trở thành một cái người mà đủ cái sự can đảm để mà dẫn dắt tốt nhất. Thì ngoài cái việc chiến đấu với sự tổn thương thì phải sống đúng với giá trị của bản thân mình, phải biết đương đầu với lòng tin và học cách để cho bản thân mình trỗi dậy.
mà nói tới lòng can đảm và một người lãnh đạo giống như là dẫn dắt đội quân của mình á, team của mình ra chiến trường vậy đó. Vậy thì chắc chắn là phải có vũ khí đúng không? Mời cả nhà cùng theo dõi phần đầu tiên của buổi podcast, đó chính là lãnh đạo với vũ khí. Khi nói tới lãnh đạo có vũ khí thì không biết rằng mọi người đang hình dung một hình ảnh như thế nào. Còn với Trang á, thì Trang đang tưởng tượng đó là một người sếp bước vào phòng họp, đeo một chiếc kính đen to như thế này, trên tay thì cầm một khẩu AK rất là hùng hồn luôn. Đã đạn. Alex thấy sao? Một cái hình ảnh rất là dí dỏm. Khi mà em đọc quyển sách này tới cái phần mà lãnh đạo với vũ khí thì em cũng có rất là nhiều cái sự tưởng tượng nó cũng khôi hài giống vậy. Giống như Men in Black là rất là cool ngầu luôn. Khi mà một cái người sếp bước vào phòng họp là mình sẽ cảm thấy được một cái hào quang mạnh mẽ. Thật ra khi mà đào sâu cái nội dung này á, theo cái góc nhìn của một nhà nghiên cứu là Brené, thì cô ấy đưa ra một cái dẫn chứng, tức là cái người lãnh đạo này á, không phải là không có sự mạnh mẽ, nhưng cái sự mạnh mẽ đó nó chỉ là một cái phần áo giáp bên ngoài mà người ta đang xây dựng thôi. Cái tấm áo giáp đó nó sẽ là những cái yếu tố nó hơi bị tiêu cực để mà phản kháng lại với cái sự tổn thương hoặc là những cái sự gọi là phản biện từ người khác. Ví dụ như là nó sẽ được thể hiện nhiều bằng cái hình thức là có thể là chỉ trích những cái ý tưởng mới chẳng hạn, hoặc là mình khó để mà có một cái sự linh động và gọi là thu nhận ý kiến của người khác. Cô cũng đưa ra 16 cái ví dụ của một người lãnh đạo có vũ khí là như thế nào, những cái dấu hiệu của cái người đó thường thể hiện trong môi trường làm việc như thế nào. Thì ngược lại với cái hình ảnh lãnh đạo có vũ khí thì sẽ có một cái term khác là lãnh đạo với sự táo bạo. Thì một nhà lãnh đạo táo bạo ở đây, Brené định nghĩa là một người cũng có thể là đi từ một nhà lãnh đạo có vũ khí, cũng sẽ có rất là nhiều cái sự sợ hãi về cái sự tổn thương, cho nên là mới xây dựng cái tấm áo giáp như vậy. Nhưng mà họ dần dần có một cái sự chuyển đổi tích cực để trở thành một nhà lãnh đạo táo bạo, có đủ cái dũng khí để đối diện với cái sự tổn thương và sẽ vượt qua nó bằng khả năng của mình và cùng với team của mình để đạt đến thành công. Thì đó là hai cái hình ảnh đối lập mà Brené muốn mang tới cho chúng ta. Thì đúng như Alex vừa chia sẻ, thì khi mà chị đọc về cái sự so sánh giữa 16 các mô tả về lãnh đạo có vũ khí, nó đối lập và tương phản với 16 cái tính cách đấy của một nhà lãnh đạo táo bạo, thì chị có ấn tượng với lại cái cụm từ đó là phê phán để tự vệ. Thì không biết Alex có thể chia sẻ cho chị và cho tất cả các anh chị đồng nghiệp của chúng ta thêm những cái thông tin về thế nào là phê phán để tự vệ. Dạ, thì giống như lúc nãy em cũng chia sẻ, tức là cái nhà lãnh đạo mà có vũ khí thì cái vũ khí của họ ở đây là một cái tấm áo giáp rất là chắc chắn để mà bảo vệ bản thân họ. Trước mắt là bảo vệ bản thân họ và những cái giá trị cá nhân của họ đối với những cái sự những cái yếu tố ở bên ngoài mà có thể tác động tới, mà đặc biệt đó là một cái sự tổn thương hoặc là một cái sự phê phán. Thì đó là một hình thức tự vệ. Và phản ứng đầu tiên của một cái nhà lãnh đạo vũ khí, chị biết là gì không? Là gì? Cái đó không phải là cách chúng ta làm. Chúng ta chưa làm việc này bao giờ cả. Thậm chí không cần phải là một cái người lãnh đạo phù hợp, mà thường cái tâm lý chung của hầu hết mọi người là rất sợ sự thay đổi. Cái tâm lý về sự phê phán để tự vệ nó rất là cao. Và nó xuất phát từ cái việc là nỗi sợ của mình đó. Nếu như mà cái văn hóa này mà nó được dần dần nó tích tụ thì tất cả mọi người sẽ rất là ngại để chia sẻ những cái ý tưởng mới để mà cùng nhau xây dựng những cái dự án mới chẳng hạn. Vì sao mà người ta phê phán đi tự vệ? Người ta sẽ đưa ra những cái lời đó với một cái chủ thể, một cái chủ đề nào đó. Có thể là đối với một nhà lãnh đạo mà đã chuyển mình thành một cái người đủ sự táo bạo và dũng cảm thì họ cũng sẽ cố gắng để mà set một cái rule chung cho cả team của mình. Thứ nhất là một cái sự khuyến khích cởi mở trong việc chia sẻ ý tưởng. Thứ hai là nếu như bất kỳ ai không có một cái sự đồng ý, phải đưa ra được một cái lý do là tại sao đối với tôi thì tôi cảm thấy là cái ý tưởng này nó còn chưa đầy đủ, và trong những trường hợp này thì những cái ý tưởng khác mà tôi nghĩ là nó sẽ work hơn, ví dụ như thế nào đó.
thì mình phải đưa ra được một cái dẫn chứng cụ thể. Như vậy thì dần dần nó mới xây dựng được một cái văn hóa team, bắt đầu có một cái sự táo bạo giống như nhà lãnh đạo. Chị cũng thấy rằng là chúng ta đi làm thì chắc chắn là phải tham gia vô vàn những cái buổi họp với những cái đề tài hoặc chủ đề, nội dung khác nhau. Cả bản thân mình cũng vậy, khi mà được hỏi có ai có ý kiến gì không thì thường mình rất là ngại để mà phát biểu ý kiến, bởi vì không biết rằng mình nói vậy đúng không, hay là mình nói vậy rồi có bị đánh giá gì không, hay là có bị ai để ý hay xăm soi gì không. Nếu như mà một cái người sếp trong một cái buổi họp như vậy và họ tạo được một cái không gian để cho những cái người nhân viên trong cái buổi họp đấy họ sẵn sàng họ chia sẻ ý kiến thì chị nghĩ là buổi họp nó sẽ thành công hơn và mọi người sẽ thực sự gắn kết với nhau hơn. Mà cũng có một cái điều đặc biệt đó là khi hỏi thì không ai giơ tay, nhưng mà khi được chỉ đích danh á thì lúc nào chúng ta cũng sẽ có rất nhiều cái để mà nói nha, và thậm chí nói rất nhiều luôn. Thật ra cái này là chia sẻ cá nhân của em nha. Đối với Dare to Lead á, đây là một công trình của một nhà nghiên cứu người Mỹ. Thật ra là cái văn hóa Mỹ và văn hóa châu Á nó sẽ có một số cái khác nhau về cái sự phản biện, đúng không? Tức là thường á, ở Việt Nam là nó rộng hơn là ở châu Á, mình sẽ theo số đông, mình sẽ có một cái tâm lý khá là sợ hãi khi mình đứng lên một mình nói về cái tôi của mình hoặc là một cái ý tưởng riêng của mình đó. Một phần là về cái nền tảng giáo dục, ví dụ như là ở generation X, Y, Z, không X, Y thôi, là cũng chưa được tiếp cận quá nhiều với cái việc là trau dồi kỹ năng phản biện từ nhỏ. Thì đây là một cái điểm mà đã cải thiện rất là nhiều so với trước đây rồi, tức là từ Gen Z trở đi là các bạn đã được học hỏi rất nhiều. Đó là một cái chuyện may mắn, các bạn sẽ tiếp cận một cách dễ hơn với những cái kiến thức ở đây. Nhưng mà riêng đối với những thế hệ trước thì em nghĩ là trong cái quá trình mà mọi người đọc cuốn sách này thì đôi khi mình là một nhà lãnh đạo mình cũng phải điều chỉnh theo cái văn hóa để làm sao mà mình cũng có một cái cách tiếp cận nó gọi là khéo léo hơn để mà xây dựng cái văn hóa chung của tập thể nó phù hợp với văn hóa châu Á và nó sẽ dần dần tích cực hơn. Nếu mà mọi người đọc ở trong quyển sách này sẽ có những cái lời khuyên nó straightforward lắm, nhưng mà đôi khi cái cách straightforward đó nó chưa chắc nó work với lại bản thân ở châu Á. Chị nghĩ rằng là để cho tất cả mọi người ở trong một cái buổi họp như vậy có thể sẵn sàng lên cái tiếng nói của mình á, thì họ sẽ cần phải cảm thấy an toàn, đúng không? Dạ đúng. Vậy thì làm sao để mà một người lãnh đạo có thể tạo ra được một cái cảm giác an toàn, ít nhất là phải an toàn về mặt tâm lý trong một cái buổi meeting như vậy, thì để cho mọi người mới sẵn sàng chia sẻ? An toàn tâm lý nó là một cái yếu tố mà phải có thời gian rất nhiều để mà tạo dựng. Đấy. Thì cũng giống như yếu tố văn hóa lúc nãy em nói, thì riêng đối với châu Á, Việt Nam chẳng hạn, thì cái việc xây dựng một cái sự an toàn tâm lý để tất cả mọi người đều tự tin và đóng góp ý kiến, nó là một cái quá trình dài, lược bớt đi những cái nỗi sợ về việc phê phán, giống như cái rule lúc nãy mà em đưa ra một cái ví dụ đi, là cái thứ nhất. Cái thứ hai là bản thân nhà lãnh đạo cần có một cái sự rõ ràng. Có thể là không phải bất cứ những cái công việc nào cũng có thể là truyền tải hết tất cả những cái history về công việc. Tuy nhiên cái mà mình cần rõ ràng ở đây tức là nhà lãnh đạo cần nhân viên mình hỗ trợ cái gì để đạt đến thành công. Thời gian, nguồn lực chẳng hạn. Cái sự rõ ràng ở đây là rõ ràng trong giao tiếp và rõ ràng trong cái việc là phân định cái trách nhiệm, cái nhiệm vụ cho từng người ở trong team, thì nó sẽ hạn chế được những cái sự gọi là lo lắng, sợ hãi. Có những bạn là tính cách rất là closing, tức là không, họ ngại chia sẻ, cho nên là nhiều khi cũng hơi bị thụ động trong cái việc là approach cái người lãnh đạo của mình, cái người sếp của mình, để hỏi là cần làm cái gì thêm nữa để mà nó tốt hơn chẳng hạn. Cái người sếp phải là cái người mà đưa ra được một cái sự rõ ràng để team của mình cảm thấy là an toàn ở trong đó. Đối với những người mà đã có kinh nghiệm thì sự rõ ràng đó sẽ mang đến cho họ một cái sự tỏ tường về cái con đường sự nghiệp của họ, về cái công việc của họ. Còn đối với những bạn mà mới vừa joining đi chẳng hạn, thì họ sẽ cảm thấy có một cái sự vững tin hơn là trên cái con đường của mình rất là được soi sáng bởi nhà lãnh đạo, bởi cái sự rõ ràng đó. Đôi khi là một cái người lãnh đạo họ không thể chia sẻ được cho team của mình, thứ nhất là vì lý do confidential như hồi nãy em nói, hoặc là họ nghĩ rằng
những cái thông tin này thì thật sự nhân viên của mình không cần phải biết đâu, thì thà tôi không nói còn hơn là tôi nói không đúng sự thật. Cũng giống như lúc nãy là em có mention ha, thì trường hợp đó thì rất là nhiều, nó sẽ không có thể nào cover hết tất cả mọi thứ. Nhưng mà cái việc rõ ràng là như em nói, tức là trong cái việc mà mình giao tiếp với nhân viên của mình muốn cái gì, expectation của mình là gì, expectation của nhân viên là gì, với cái khả năng của nhân viên mình, công việc đó làm được trong bao lâu thì nó hoàn thành, tại sao, có thể nào là giao cho một người nào đó phù hợp hơn không chẳng hạn, thì tất cả mọi thứ đều open. Ở đây không có một cái sự phê phán về năng lực bản thân, nhưng mà cả hai bên đều có một cái sự rõ ràng trong cách giao tiếp về cái kỳ vọng của mình, và nó có một cái sự đối thoại, đôi khi nó là đối thoại gai góc. Tại vì nếu mà nói về câu chuyện là năng lực của từng người phù hợp như thế nào thì nhiều khi mỗi người có cái tôi, mình sẽ không có nhìn nhận ra hết. Nhưng mà là một người sếp thì mình sẽ tìm ra một cái con đường mà sáng nhất có thể để mà mỗi người tự nhìn nhận và có được sự rõ ràng với bản thân của nhân viên, và sau đó là có được sự rõ ràng trong cái nội bộ team của mình, thì tất cả mọi người sẽ rất là happy, tạo cái cơ hội làm việc cho nhau và hỗ trợ nhau một cách tốt hơn. Đúc kết ở đây em có một cái câu mà em rất là tâm đắc ở trong quyển này, thì nguyên văn của nó tiếng Anh là clear is kind, unclear is unkind. Tức là sự rõ ràng ở đây nó không phải là gọi là yếu tố lãnh đạo đơn thuần, mà nó là sự tử tế từ trái tim của một người lãnh đạo dành cho team của mình. Nó liên kết khá là nhiều với lại cái bài học về expectation management mà em cũng được học từ cái khóa leadership transformation của công ty mình đó. Đó là một cái phần khai phá nó sâu hơn một chút xíu cho cái phương diện là expectation management. Thì làm cách nào để mà có thể có được cái expectation management tốt thì Brené cũng đã hướng dẫn cho chúng ta rất là chi tiết ở trong cuốn Netflix ở trang 183 và 184, đó là về mô hình TASC. T là đại diện cho chữ task, A là accountability, S là success và C là checklist. Thì mọi người có thể tìm đọc cuốn Netflix ở trang 183, 184 và áp dụng mô hình TASC này trong cái công việc là trao đổi và giao việc với lại nhân viên của mình ha.